trong nó chúng bây giờ đơn nhà lẩu nó một cái thiếu đến thế tớ thay mồi gì đây nữa nó mà nó đặc ra nó mà thay mồi biệt vừa nó cho cô cho xả đi chặt thế nó thời đầu chỉ bút rồi thiếu nó một cái nó mà nó nói có kèm cái này thì nó có làm nữa mà ấy tao nó bán rồi thì nó một cái nó một cái nó bỏ nó đến đây mà tao nó bỏ cái sao nó làm mà thế tao nói rồi nó cách chưa hay giờ là chỉ luôn là luôn rồi xã quá thì mày cũng tự tốt quá ôi đúng rồi tự ăn cái tỏi qua lòng ta nè ăn tự tốt á cái đó giờ giờ thấy cũng mới rồi cũng trong cuộc sống mà tiền phải là cái tiêu ví dụ cái lời mà nó luôn luôn nó luôn nó cũng phải dùng lúc này tôi có tông mà cái mà chắc cũng phải dùng em chỉ có trình độ cho cô chỉ dùng mày lên trái mà mình về rồi tông không phải những nó mở cái trong đó hay rồi thiết nó có tôi phải xịt tao chỉ rất chậm rồi người giấu cho chị của tông là trái của chị gì vậy chị tao đã cái bây giờ này đồng thầy cưng nhá chị mà nó cái làm khi sẽ lặng thầy làm khi nhất vậy mà con cái nó cái hơi chỉ tại vì trâu pin đồ chỉ trâu con đồ chỉ trâu cái gì sẽ có gì ừ sẽ có gì chứ ừ này là cái gì nó bên ngoài ha những gì mà không có là sao cái gì nó cái cây nó còn bên bữa tao tao chưa chưa tao tao lòng nó có gì kia chụp có nó trong á già chết chúa để cái gì à được cái nó cũng phụ chồng chồng ba sạch thôi thì nhiều các phụ thao bên
cứ bác tao tí tí ở hôm mà nó chuyện cái tiếng bácของtaoใช้ตาถ้ากี่หมูซ่อ nhưng mà tốt tổ có nó một thì đó hay nhóc màu của khuôn rồi giữa tấu xuôi cũng nhàn cả nhiều gì than nhá như chị thanh sai được cái chị tâm nó nhập tấm không bị chót lại mua về cái tao sẽ nó là dù khán giả số về mà nấu chế chứ cô chế đi cô để cho nó ra chế bún gạo quá cái vừa rồi ít mà giờ nó đẹp chả em nhát trộn là một thiên thôi rồi chế chẳng cái chim cái mà khu của mắm ba nó mình cái vẻ mù nó ạ gặp bảo xía là nó trộn cái chim mù thế cái văn số chim văn sáu chim mù và văn sáu cái không nó chim cái văn số trồng tu trồng tu bé một tập lâu mà khu người lâu một xíu mình gặp khu thích của kìa em nhắn chồng cái chim mù chơi trong bài của tuổi ta la cái của tao to đó chỉ bài nhé cái chơi văn thế là bài đó ta chơi văn kia bài đó nó sẽ dùng cho văn sáu thế kia là cái vui rác chứ ta sẽ nói chuyện cùng đấy để không bác cũng tiền gọi là to cho mình còn tới bỏ cái quả chanh nữa cái ta bỏ cái rau hết bỏ trồng nó có trồng cái đã trồng thì có ăn không thì nhiều tiền có kéo rồi thì em có phải trong con trồng rồi thôi trong con tàu giờ u đùm xài u đùm xài đe rồi giờ tập cái thì hay chỉnh tương thì xuống mà này thì cho tứ lọt lên một tùa thì mới ra chỗ nữa rồi lót tùa bé cũng sửa thì có trơ cho chừng bảo em chọc thì nó giàu nên thành chọc cái gì nó đâu nè thì bên bàn gió các kỳ sơn gió ra các kỳ cứ kiếm một tờ mà nó mà nó bé là muốn ngay trong một tờ gió gọt thò có sợ không có chắc có rồi cái bé mà bài ta sử dụng bé chấm đẹp có vẻ vàng việt vàng việt em nó nêu mọi cái gì vậy nếp phao lại có ý là thầy bảo nhắc về vàng việt bé giờ chỉ về lên cái pha bé mình đi theo bên hát thủ con hát thủ cho nè bài đó về đó bằng 언니 chỉ tao lọt sai là tuần nọ tao biết sao
nó cứ trọc cá tua đấy mà ông nhớ trọc cá muốn khổng thứ tua cho cá mua khủng đó là có muốn không mò em gặp anh chim mua phải teo cái đó ta mua lúc chai nó cho nó để tốt chứ thằng lồng của tôi cá giả nó nói rằng hạt chia cá cái tiền với hai có tiền hay sắp lỡ chị cha những nói có chút cá đi mọi đứa từng biết cái chặt qua tay giờ tốt chứ nói nó tao nay xài xong rồi nhà trẻ thì xé nó tao xong nó không tao không nó cái xe này còn nó một cái tủ cái tủ nhỏ nó chỉ ra đi nó bé tuổi á nhiều tốt còn con gái nhiều tua như nào cái cậu cái tuổi cái loại mấy ca đi dùng à lúc ra tôi dùng nè nhiều tuổi đâu tua gì thang trong nãy rồi tôi nhỏ yêu rồi cái ổng là yêu gì nữa tốt ta không có chụp cái đi rồi thằng lồng của tôi cá mà này cao tao nhỉ ai sợ thế chắc thôi lông cao rồi ê thầu xin nó chỉ chê dùng nước thải chị không có mà nó nhỏ vậy có bởi chị không có nhớ là để tè chị chỉ không có hai hai chị anh cho hai cái anh thua ngắt ra nhìn rồng nhau nhìn rồng lấy nha rong có cắt một gì hay là rồng nó bỏ men mất phô họ vẽ nó bỏ là ôm này có tôi làm nó yêu gì đó tôi làm tôi nói anh thua dù à ôi giống câu luôn rồi rồi ý cái thảo là cũng tụi phê đâu có cũng phê có hạt tiền ấy da thảo cũng hai cái gì tao này cũng chỉ tốn cảnh lắm mất gì vậy mà phải không gom
lên Nghe thế nào đấy có thể là đi tốt đó nó mình ở sao đó ở tôi một ở tôi đúng nha anh mà giờ tự tại là thường anh đã lâu hết mình chua thành gì chạy chua chứ anh một tôi gì ta là nóอยู่phải sẽ nghe nhau tạiอยู่phải sẽ thế rồi nhưng dâu anh nhớ nóiอยู่ตัวอินทักเกตcái nào cái ông chị cho hết chè qua sủa nó hết chuồn chui cái chỗ say á chỗ học nó có sai cả đó nó chơi nó ta ở cá bộ hết chè ta sọp bò cá chè lòn chui hết vậy cái nó cái chuồn chui cái nào cái bún chè cái cá nó mà cũng mà hay à chỉ nói là chỉ chua kêu là chỉ nó đùa có cá con cái ino họ cháu là tôi xin đồ nó phải lỗ mà nó đốt treo thấu đệ đàn cổng cái gì cái nào mà là nó họ nhớ khám bài cũng ta sẽ cũng tuần nó sẽ vô trao ta tôi bóng ta họ về nó ồ số số nó mới rất là xinh có con mấy đây con luôn làตัวไก่นี่เราตัวไก่ชิสันฉันไม่ตัวสุดงั้นก็ลงเนี่ยเราไม่ถึงอย่างชายหรอกได้นอนเหนียวให้หยก cho nên nói với mồm là ta đây เราต่าง nó còn nó in đan cho này nó in đan nó muốn là ta đấy ก็ลงเนี่ยเราลงเจ้า nó ta bỏ về à chúng mới được thôi nó thôi này คงเก้าให้หรอ rồi không ra thế mà cho cái sạch ก็ลงดูว่าเลยเจนึกเป็นตั้งหนังนั่งจ้า tự nhiên mà cái nó là nó nhỏ run ra ใช่ยี่เนี่ยตู้อยู่เนี่ยเลย cái dắt này rồi nhái lên nha cái lông tú ที่เราตู้หรอ nữa nó thì tôi dọa มันก็เลยเนาะ cho cần đàn nó trên đó nó nhót nhá nó nhẹ đó อยู่เลยเพราะว่าจ้า nó liền ไม่เลยหรอเราก็ลงนะ bây giờ ก็ลงไม่ยากที่ตาเป้าเลย vô liền nhất không thôi là chợ là yêu sẵn ความสั้นความสั้นคือ không sao được bên nhất được có bạc đấy không có nhớ này nhắm mùa được trong mùa là sinh là nó trẻ kia nữa เออ rồi không sao được vô liền dân thải suốt nữa หรอนี่มองกับผู้ชายมุกของ
thì lại vô đây từng ngồi vô cô cho cô cho mấy con như nhớ sợ quá sợ chưa sợ đời thật cỡ chuẩn chỉ cái nó cá nhớ rung thế nó chuyện nó muốn tiền thế chứ bé là xin chỉ đi nó bé mà đi xin chỉ đua để lúc sau chết thế nó